Tối ngày 28 tháng 11 theo giờ địa phương, rạng sáng ngày 29 tháng 11 theo giờ Việt Nam, chuyên cơ chở Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Esenboga, bắt đầu chuyến thăm chính thức Thổ Nhĩ Kỳ. Tiếp đón Thủ tướng và phu nhân tại sân bay có các đại biểu từ Thổ Nhĩ Kỳ như Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Burak Akbulut, Phó Thống đốc Ban Ankara Atalay và Phó Thị trưởng thành phố Ankara. Đại sứ Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ Đỗ Sơn Hải cùng phu nhân và một số cán bộ, nhân viên đại sứ quán đã có mặt để tiếp đón Thủ tướng và đoàn đại biểu từ Việt Nam. Chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đến Thổ Nhĩ Kỳ đánh dấu bước tiến quan trọng trong việc mở rộng và củng cố mối quan hệ giữa hai quốc gia. Đây là lần đầu tiên Thủ tướng Việt Nam thăm chính thức Thổ Nhĩ Kỳ và cũng là hoạt động trao đổi đoàn cấp cao đầu tiên giữa hai nước kể từ năm 2018. Trong kế hoạch thăm chính thức, Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ tiến hành các cuộc hội đàm và gặp gỡ với các nhân vật như Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan, Phó Tổng thống Sedat Yilmaz, Chủ tịch Quốc hội Numan Kurtulmuş. Ông cũng dự kiến gặp một số bộ trưởng và lãnh đạo các tập đoàn kinh tế lớn của Thổ Nhĩ Kỳ, tham gia Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ và thăm một số cơ sở kinh tế, văn hóa và lịch sử của nước này. Qua 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ đã phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực, bao gồm chính trị, kinh tế, thương mại, giáo dục, văn hóa. Sự tương đồng về lịch sử và văn hóa giữa hai nước cũng là cơ sở để tăng cường sự hỗ trợ và hợp tác lẫn nhau. Thổ Nhĩ Kỳ xem Việt Nam là đối tác quan trọng nhất tại ASEAN, trong khi Việt Nam coi Thổ Nhĩ Kỳ là đối tác thương mại hàng đầu ở Trung Đông. Thương mại song phương năm 2022 đạt gần 2 tỷ đô la Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ hiện đang có 36 dự án đầu tư tại Việt Nam với tổng vốn đăng ký gần 1 tỷ đô la Mỹ. Đứng thứ 26 trên 143 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam. Chuyến thăm lần này của Thủ tướng Phạm Minh Chính mang ý nghĩa to lớn trong việc củng cố tin cậy chính trị và tăng cường hiệu quả của hợp tác đa phương giữa hai quốc gia. Chuyến thăm cũng đặt nền móng cho một mối quan hệ ngày càng sâu rộng và mang tính chất thực tiễn, hiệu quả giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ. Thổ Nhĩ Kỳ là quốc gia rất đặc biệt, diện tích trải dài trên cả hai châu lục, Âu và Á. Vì có vị trí chiến lược ở giữa châu Âu và châu Á và giữa ba biển, Thổ Nhĩ Kỳ từng là ngã tư đường giữa các trung tâm kinh tế. Thủ đô Ankara ngày nay đã trở thành trung tâm chính trị và cũng là thành phố công nghiệp lớn thứ hai của Thổ Nhĩ Kỳ sau Istanbul. Thổ Nhĩ Kỳ là một trong những đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam tại Trung Đông và là cửa ngõ để Việt Nam xuất khẩu vào thị trường Trung Đông, Nam Âu với các mặt hàng gạo, cao su, chè, may mặc, giày dép, hàng điện tử, hàng thủ công mỹ nghệ. Mới đây nhất hồi tháng 8, công ty IC Xtart thuộc tập đoàn IC Holding của Thổ Nhĩ Kỳ dẫn đầu liên danh Vietu đã trúng gói thầu xây dựng và lắp đặt thiết bị nhà ga hành khách trị giá 35.000 tỷ đồng thuộc dự án sân bay Long Thành. Về hợp tác địa phương, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội và chính quyền thủ đô Ankara đã ký thỏa thuận hợp tác từ tháng 9 năm 2011. Các địa phương của Thổ Nhĩ Kỳ nhiều lần đề xuất ký thỏa thuận hợp tác với một số địa phương của Việt Nam như Istanbul, thành phố Hồ Chí Minh, Antalya, Nha Trang, Konya, Thừa Thiên Huế. Trong hơn một ngày ở Thổ Nhĩ Kỳ, người đứng đầu chính phủ Việt Nam sẽ có gần 20 hoạt động liên tiếp, bên cạnh việc gặp gỡ lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ là việc tiếp xúc, dự diễn đàn doanh nghiệp nhằm thúc đẩy hợp tác đầu tư. Sáng ngày 29 tháng 11 theo giờ địa phương, Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ tiếp Bộ trưởng Thương mại Thổ Nhĩ Kỳ Ömer Bolat, sau đó đặt vòng hoa và vào lăng viếng Tổng thống Mustafa Kemal Atatürk. Lễ đón chính thức Thủ tướng Phạm Minh Chính diễn ra vào 10 giờ cùng ngày tại Phủ Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ. Sau cuộc hội đàm giữa hai đoàn, lãnh đạo hai bên sẽ cùng chứng kiến lễ ký kết các văn bản hợp tác. Thủ tướng Phạm Minh Chính dự kiến có cuộc hẹn gặp với Phó Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Sedat Yilmaz và gặp Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan, gặp Chủ tịch Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ Numan Kurtulmuş, tiếp lãnh đạo tập đoàn Hayat Holding. Dự kiến, người đứng đầu chính phủ Việt Nam sẽ gặp gỡ cộng đồng người Việt tại Thổ Nhĩ Kỳ vào tối cùng ngày. Theo giờ địa phương, cộng đồng người Việt tại Thổ Nhĩ Kỳ hiện có khoảng 200 người, sống rải rác ở các tỉnh, thành phố khác nhau. Ngày 30 tháng 11, Thủ tướng Phạm Minh Chính có lịch trình tiếp và làm việc với nhiều lãnh đạo tập đoàn lớn của Thổ Nhĩ Kỳ. Theo chương trình, ông sẽ tiếp Bộ trưởng Ngân khố và Tài chính Thổ Nhĩ Kỳ Mehmet Şimşek, tiếp Bộ trưởng Công nghiệp và Công nghệ Thổ Nhĩ Kỳ Mehmet Fatih Kasi. Sau khi dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ, người đứng đầu chính phủ Việt Nam sẽ tiếp lãnh đạo tập đoàn IC Holding và tập đoàn hàng không vũ trụ Thổ Nhĩ Kỳ tham quan bảo tàng Anatolian.
Chiều 30 tháng 11 theo giờ địa phương, Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sẽ rời thủ đô Ankara lên đường tới Dubai thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, dự hội nghị thượng đỉnh hành động khí hậu thế giới trong khuôn khổ hội nghị lần thứ 28 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP28.